khởi nguồn từ khát vọng một Việt Nam hùng cường, từ tầm nhìn đặt con người là trọng tâm trong mọi hành trình. Sovico luôn hành động cùng nhau xây dựng hệ sinh thái với 7 ngành nghề kinh tế mũi nhọn, ngân hàng tài chính, hàng không, ngành bất động sản, công nghệ số, ngành năng lượng, ngành giáo dục, ngành chăm sóc sức khỏe, trách nhiệm xã hội. Sovico Group tự hào cùng nhau đồng lòng sát cánh tạo nên một hệ sinh thái hoàn mỹ, kiến tạo nên tương lai Việt Nam tươi đẹp hơn, hùng cường hơn. Sovico Group, sáng tạo giá trị, kiến tạo tương lai.